con này nằm ở đây, nằm tổ à? Tìm các con ở đâu? Hiểu rồi. Cho mẹ ra đây nhé. Được mấy con nào? Đây. Cho ra đây nhé. Trồng ở trong nhà cũ có củ không nhỉ? Hôm nào thì lấy một ít dây ra đây để làm giống nhỉ? Nếu mà có củ thì mình sẽ bào luôn một ít.
đây có nhiều ngọn bí này. Để đây tí nữa về mình sẽ cắt một ít. Đây có rất nhiều củ. Chuột còn ăn cả khoai nữa. Ô con cua. Sao lại có con cua bò hẳn lên khoai nhỉ? Con cua này mày lên đây để ăn khoai của tao à? Tha cho mày ấy.
gốc bí mà nhiều ngọn thế nhỉ? Con cua này vẫn ở đây à? Cái trò này mà để ở chỗ bếp mới ở ngoài kia chắc là đẹp lắm nhỉ. Không biết mình có vác được không?
một thông tin gì thế nhỉ? Alo em ạ. Anh muốn em điều tra giúp anh một việc. Công ty anh vừa rồi có chuyển số tiền là 25 tỷ cho công ty Trường Phát, mà bây giờ công ty của họ không nhận được. Anh muốn nhờ em điều tra giúp anh việc này được không? Thế em cố gắng giúp anh với nhé. Cảm ơn em rất nhiều. Chào em nhé. Không hiểu tại sao số tiền Egan cậu ấy chuyển cho công ty Trường Phát bên đó là không nhận được.
Anh có em ạ. Mà em hái ở đâu được ít rau bí ngon thế em? Rau bí này là hôm nay em về ngôi nhà cũ. Em đào khoai, thế nào thấy rau bí non quá. Em cắt một ít về để xào anh ạ. À thế à? Vâng, em này, em tước được một chỗ này rồi, rau ngon lắm. Rau bí này mà xào với tỏi ăn cũng ngon lắm em ạ. Vâng, Hôm nay em lại về trong ngôi nhà cũ đó à? vâng. Sao không gọi điện để anh đưa em về đến đó? Thôi, em thấy anh cũng bận công việc. Một mình em về đấy cũng được. À, mà em đang luộc một ít khoai rồi. Anh ở đây ăn khoai luộc nhé. Ừ. Mà khoai có nhiều củ rồi không em? Khoai mùa này cũng ít củ mà củ cũng không được to mấy đâu anh ạ. Mà em muốn cắt một ít dây khoai về đây để làm giống. Hôm nay anh đi công trường ở đâu? Anh Sáng, Em anh sao đây? công ty dạo này đang có một số vấn đề em ạ. Mà một số vấn đề này lại liên quan đến cậu Egan đấy em ạ. Công ty có chuyện gì à anh? Công ty của anh đợt này cũng ký một cái dự án rất là lớn em ạ. Theo cái bản hợp đồng của hai bên ký kết thì công ty của anh phải chuyển số tiền mà 25% giá trị của cái dự án đó. Dự án đó rất là lớn em ạ. Nên số tiền 25% đó cũng không phải là nhỏ. Và đợt này Egan cậu ấy cũng đứng lên để ký kết cái hợp đồng này. Và cậu ấy cũng đã chuyển số tiền 25% đó. Nhưng bên đối tác kia lại bảo không nhận được. Anh cũng không biết rằng cái số tiền đó đã đi đâu. Bên công ty của anh chuyển tiền cho họ rồi mà họ lại chưa nhận được. Thế có khi nào anh ra lại chuyển nhầm không anh? Không em ạ. Anh nghĩ không có chuyện này xảy ra đâu. Egan cậu ấy từ trước đến giờ làm ăn cũng rất chắc chắn. Đúng rồi em ạ. Anh đang nói. Thời gian cũng ký một cái dự án với công ty Trường Phát em ạ. Và giám đốc công ty đó là chú Tuấn. Chú Tuấn. Chú Tuấn là bạn của mẹ anh đấy ạ? Ừ đúng rồi, chú Tuấn là bạn của mấy anh đấy em. Sao lại có chuyện nhầm lẫn như thế được nhỉ? Công ty Trường Phát, em cũng nghe thấy anh Egan nói là công ty của anh cũng chưa hợp tác và làm ăn với công ty của họ bao giờ đúng không? Ừ đúng rồi em ạ. Công ty của anh thì cũng chưa bao giờ hợp tác với công ty Trường Phát. Nhưng mà lần này vừa mới hợp tác thì đã xảy ra chuyện như thế này. Anh cũng không biết phải làm thế nào bây giờ. Số tiền 25% đó cũng là rất lớn em ạ. Và anh cũng đã chuyển cho công ty Trường Phát rồi. Nhưng không hiểu tại sao công ty đó lại không nhận được. Để đến bây giờ mà lại chuyển 25% số tiền đó nữa thì anh cũng không có để chuyển được em ạ. Nhưng nếu mà anh không chuyển số tiền đó thì công ty của anh là phá hợp đồng. Mà đã phá hợp đồng thì phải bồi thường một số tiền cũng rất là lớn em ạ.
Bây giờ anh cũng không biết phải làm thế nào nữa. Nhưng đây là một số tiền không nhỏ. Tại sao lại xảy ra chuyện như vậy? Liệu có vấn đề gì trong chuyện này không anh? Theo như anh nói thì 25% thì đây là một số tiền rất lớn. Liệu có vấn đề gì trong chuyện này không? Mà nhá, em thấy ví dụ như họ nhận được tiền rồi nhưng mà vẫn nói với các anh là họ chưa nhận được, thì mình có cách nào để tìm ra chứng cứ không? Biết đâu người ta thấy nhiều tiền lại nảy sinh lòng tham và đi số tiền đó của các anh. Giống như ba Lan hôm trước, câu chuyện của ba ấy khiến em cảm thấy rất nặng và xấu hổ khi gặp lại em Thao anh ạ. Thế bác Nam có vấn đề gì hả em? Hôm trước ba Lan về đây và nói với em rằng lúc anh Thao bị ngất ở đây thì bác ấy đã xem túi và lấy đi một ít tiền và lấy đi cả vàng của anh ấy nữa. Mà lúc em hỏi số tiền và vàng đó đâu thì bác ấy bảo trên đường đi tìm con gái, bác ấy đã bị một nhóm người cướp hết rồi anh ạ. Mẹ có cả chuyện đó nữa hả em? Vâng. Thế anh Thao anh đã biết gì về chuyện này chưa em? Anh ấy biết rồi anh ạ. Vì sau khi lấy vàng và bị họ cướp mất thì bác Lan chắc cũng cảm thấy xấu hổ nên đã tìm anh ấy và xin lỗi. Nhưng mà hình như anh ấy nhiều tiền lắm hay sao ấy. Anh ấy còn bảo là biếu bác Lan số tiền đấy và vàng sẽ không báo cảnh sát đâu. Thế là cũng là thế là tốt rồi em ạ. Cũng may cho bác Nam là anh ấy cũng không chi phí vì chuyện này nữa. Vâng. Nhưng mà em cũng thấy ngại vì mình cũng không giúp gì được người ta nhiều. Mà bác lại lấy tiền lấy vàng như thế, cũng thấy áy náy anh ạ. Từ trước đến giờ thì công ty là của anh làm ăn chưa xảy ra trường hợp này bao giờ em ạ. Đây cũng là lần đầu tiên làm việc với công ty chú Tuấn mà đã xảy ra cái tình trạng như thế này. Em thấy chú Tuấn là bạn của mẹ anh, cũng là chỗ quen biết. Hay là anh tìm gặp chú ấy rồi hỏi chú ấy xem lại chuyện này có nhầm lẫn ở đâu không? Vấn đề này thì anh cũng chưa nghĩ ra nhỉ. Mấy hôm nay anh cũng đang đi điều tra nhưng chưa có kết quả gì. Thôi được rồi, để anh sẽ sắp xếp công việc rồi sẽ đến gặp chú Tuấn. Chú Tuấn. À, mà rồi đến chú Tuấn em mới nhớ anh ạ. Có chuyện gì đấy em? Hôm trước em cùng với anh Thao đi chợ. Xong lúc đấy em đi mua ngô. Còn nhìn thấy anh Thao gặp cả chú Tuấn nữa anh ạ. Mà đứng ở chợ em cũng không nghe rõ là hai người đấy đang nói chuyện gì nữa. Anh Thao lại đi gặp chú Tuấn hả em? Vâng, em thấy hai người đó còn đứng nói chuyện với nhau cơ. Có khi nào mà chú Tuấn lại sai anh Thao đến đây để tiếp cận anh rồi hại công ty của anh không? Giống như kiểu bác Lan đến đây để tiếp cận em ấy. Em à, từ khi anh Thao xuất hiện thì công ty anh lại xảy ra chuyện như thế này. Có khi nào đúng như lời em đã dự đoán không? Em nghĩ việc này cũng không thể chủ quan được đâu anh ạ. Vì nhá, em thấy em chỉ giúp đỡ anh Thao những lúc bị thương, mọi việc cũng rất là đơn giản. Nhưng mà anh ấy lại mang một số tiền rất lớn đến đây để nói là cảm ơn em. Mà mang tiền đến. cái hôm anh ấy khỏi bệnh nhá, còn có một nhóm người mang xe đến đây để đón nữa. Như thế anh ấy là một người không đơn giản đâu anh ạ. Như thế thì theo anh nghĩ là mình cần tìm một người để điều tra xem anh Thao này là một con người như thế nào và anh ấy đã làm việc cho ai và cậu ấy ở đâu nữa em ạ. Vâng. Mà anh cứ nghĩ mà xem nhá.
Cái hôm anh Thao ở đây khỏi bệnh, anh ấy còn kể với em với anh rằng anh ấy sống và làm việc ở nước ngoài. Anh ấy mới về Việt Nam, tại sao lại quen chú Tuấn được hả anh? Mà có khi nào anh Thao lại là người của chú Tuấn, làm việc ở đâu đó rồi về đây không em? Được rồi, để anh sẽ thuê người điều tra về việc này em ạ. Để anh gọi cho người bạn này, cô ấy sẽ điều tra giúp anh. Alo bạn à, dạo này bạn có khỏe không? Tôi vẫn khỏe. Tôi đang muốn nhờ bạn một chút được không? Bạn có thể điều tra giúp tôi về một người này, xem cậu ấy đã làm việc cho ai và ở đâu. Được rồi, để tôi sẽ gửi hình ảnh của người đó cho bạn nhé. Rồi, thế bạn cố gắng giúp tôi với. Tạm biệt bạn nhé. Chú Diêu à, anh cũng đã nhờ được một người để điều tra về anh Thao rồi em ạ. Thế hả anh? Mình cũng không biết họ là ai. Tốt nhất là cứ điều tra làm rõ để xem có liên quan đến việc công ty của anh có mất tiền không anh ạ. Thôi, bây giờ công việc đã như vậy rồi thì anh cố gắng bình tĩnh để giải quyết. Anh lo lắng quá nhưng lại không lo được việc cho công ty. Nhưng mà anh thấy thương cho Egan có em ạ. Bây giờ mấy anh cứ nói rằng cậu ấy đã lấy cái số tiền đó để làm của riêng, mà anh chắc chắn rằng Egan cậu ấy sẽ không làm việc này đâu em ạ. Vâng, anh ấy được anh tin tưởng như thế cũng đỡ được phần nào. Nhưng em cũng nghĩ giống anh ấy luôn là một người có trách nhiệm với công việc, sẽ không làm như vậy đâu anh ạ. Mấy hôm nay chắc là cậu với Egan cũng rất buồn về chuyện này. Bây giờ anh cũng không biết là mình có nên đến nhà Egan không. Anh chỉ sợ anh đến nhà cậu ấy rồi cậu ấy nghĩ rằng anh sẽ gây áp lực cho cậu ấy. Theo em nghĩ thì anh vẫn nên đến gặp anh ấy, hỏi rõ về công việc, rồi cùng anh ấy điều tra về việc này anh ạ. Được rồi, bây giờ anh sẽ đến nhà Egan để cùng cậu ấy giải quyết việc này em ạ. Vâng. Hay là anh cho em đi cùng anh nhé. Em đến đấy cũng để thăm và động viên anh ấy thôi. Em có bận điều gì không? Không, em đi được. Thế em đi cùng đấy. Đến xem cậu ấy tình hình thế nào. Hai người cùng bàn bạc và tìm ra cách giải quyết sẽ tốt hơn anh ạ. Anh ơi, thì anh đã có thông tin gì về chị kế toán viên công ty Trường Phát chưa ạ? Chưa. Từ lúc bạn ấy nghỉ việc nên là bạn gọi cái số điện thoại cũ ấy, không thể nào liên lạc được với bạn ấy. Tại sao kế toán viên đấy nghỉ việc mà số điện thoại lại không liên lạc được nhỉ? Em thấy trong việc này có điều gì đó không ổn rồi anh ạ. Thế công ty bên mình đã hợp tác một dự án nào hay là ký một hợp đồng này với bên công ty Trường Phát chưa anh?
đã bàn giao cho bên công ty mình làm một dự án, mà dự án đấy thì lại không có vấn đề gì đâu em ạ. Đang hoạt động bình thường. Mà vấn đề làm chung thì nếu mà là dự án đầu tiên bắt đầu thì anh cũng băn khoăn lắm, anh không muốn nhận. Mà đây cũng là người quen của mẹ anh Sáng, nên là anh cũng đã quyết định ký hợp đồng này. Anh, nếu mà là người quen của mẹ anh Sáng, tại sao anh không nhờ bác gái hỏi thông tin về chuyện kế toán đấy cho? Nhưng hôm trước anh cũng có gặp bác gái ở trên nhà anh Sáng. Bác ấy còn đang nghi cho anh là đã lấy tiền của công ty và làm của riêng mình. Bây giờ bác ấy cũng đang tức giận anh lắm, nên anh cũng không dám nhờ bác ấy đâu. Anh qua tiền của công ty cũng là tiền của con trai bác ấy thôi ạ. Và tại sao em người nói với anh những điều như vậy? Anh cũng đừng để tâm đến những gì bác ấy nói, cố gắng lên để còn giải quyết công việc. Mình cũng biết là bác ấy sót, anh cũng đã có cái cho công ty rất là nhiều. Nhưng mà khi đã xảy ra chuyện, bác ấy lại nghi ngờ anh tiền của công ty, anh rất là buồn. Thôi anh cũng đừng buồn nữa. Ở đây em cũng có một số tiền tiết kiệm, em đưa anh trước để anh còn lo công việc của mình. Nhưng mà số tiền tiết kiệm của em, anh có thể làm được cái việc này. Anh cứ nhận lấy số tiền này để lo công việc đi đã ạ. Không nhận được là số tiền này đâu. Anh cứ cầm lại là số tiền này đi. Không, anh nhận lấy số tiền này đi, anh để lo công việc. Anh mới coi em là bạn thì những lúc khó khăn như thế này em có thể giúp đỡ được anh chứ. Đây cũng là một số tiền em cũng tiết kiệm lắm mới có được, chứ anh không thể dùng số tiền này để giải quyết công việc của mình. Vấn đề về công việc ấy, thì anh sẽ tìm cách giải quyết em. Nếu hôm nay anh không nhận số tiền này của em thì lần sau em không đến đây nữa. Thôi mà đừng giận anh nữa. Nếu như anh không muốn em giận thì anh hãy nhận lấy số tiền này đi để còn giải quyết công việc nữa. Thôi được rồi, số tiền này coi như em để đây cho anh mượn. Anh giải quyết công việc xong thì anh sẽ trả lại cho anh. Anh trả lại em nhớ phải trả cả lãi đấy nhá. Em không cho anh vay không đâu đấy. Đúng rồi, anh sẽ trả lại đầy đủ cho anh. Cái số tiền này em cứ cất đi để lo công việc nhé. Anh vay của em nhé. Em chào anh. Chào em. Chào anh. Thôi, em vào đi. Sang em đến đây lâu chưa? Dạ, em cũng phải đến một chút thôi ạ. Em mời chị uống nước. Cảm ơn. Sang đây đấy. Vâng ạ. Em cũng vừa mới đến đây. Em cũng nghe thấy anh Sáng nói về dự án của anh có vấn đề. Thế là tình công việc thế nào đấy? Anh cũng chưa được điều tra được gì em. Vì bây giờ không có cách nào mà liên lạc được với kế toán bên công ty khác. Em thấy anh Sáng bảo là giám đốc công ty Trường Phát là của chú Tuấn và chú ấy cũng là người quen nữa. Sao hai anh không đến đấy gặp trực tiếp chú ấy rồi hỏi chú ấy về việc này xem có nhầm lẫn gì không? Việc gặp trực tiếp này thì anh cũng đã gặp trực tiếp chú ý rồi. Chú ý cũng khẳng định là bên công ty mình chưa có chuyển một khoản tiền nào cho bên công ty chú ý. Bên công ty mình đã chuyển tiền cho họ rồi mà họ lại nói là không nhận được. Thế số tiền đấy đi đâu mất? Em cũng thấy chuyện này vô lý chị ạ. Tại vì đúng lúc này là kế toán bên công ty bên đấy lại nghỉ,
điện thoại thì không liên lạc được. Em nghĩ trong chuyện này có vấn đề rồi đấy ạ. Có khả năng cao là cô kế toán đó đã lấy số tiền và cô ấy đã tự mình xin nghỉ việc rồi. Vậy việc này em sẽ nhờ người điều tra về cô kế toán này mới được. Thôi Egan, bây giờ em cũng không cần phải nhờ người để điều tra về cô gái đó đâu. Ngày mai anh sẽ đến trực tiếp hỏi chú Tuấn về địa chỉ của cô gái này. Theo anh nghĩ thì với một số tiền lớn như thế thì một mình cô kế toán này không thể nào lấy được số tiền này. Chắc chắn đằng sau có một nhóm người cùng hợp tác với cô ấy nữa em ạ. Em thấy cô kế toán này làm việc cho công ty Trường Phát. Nếu như người cùng cô ấy lấy tiền của các anh thì phải là người trong công ty chứ. Nhưng anh cũng đã điều tra rồi em ạ. Nhưng không có kết quả gì. Nếu muốn điều tra về công ty Trường Phát thì vào hẳn công ty Trường Phát thì mới điều tra được chứ ạ. Nhưng công ty Trường Phát này cũng là một công ty lớn, để muốn vào đấy điều tra thì không phải là dễ. Nhưng có khó thì cứ phải cố gắng thôi anh ạ. Nếu không mình sẽ không tìm ra manh mối gì đâu. Thì anh đến hỏi chú Tuấn xem chú ấy nói gì về những vấn đề này em ạ. Vâng, như thế cũng sẽ giải quyết được vấn đề hơn đây ạ. Đã có anh Sáng lo việc này cùng với anh rồi, anh cũng đừng lo nghĩ nhiều quá nhá. Nên em đến cũng đã động viên anh đi ra mà cũng đừng lo lắng quá. Anh ra còn đến đây mang một số tiền để giúp đỡ em. Theo anh nghĩ thì em gửi lại số tiền này cho cha. Đã có anh cùng với em lo việc này rồi em ạ. Nếu các anh coi em là bạn thì các anh hãy nhận số tiền này đi. Em cũng chỉ muốn giúp đỡ các anh một phần nào thôi. Đúng rồi đấy. Bây giờ những lúc các anh khó khăn thế này thì cha cũng muốn giúp đỡ. Như em cũng muốn giúp đỡ các anh thì không thể có một số tiền để giúp các anh được. Đã có Tử Tiêu đến đây động viên anh em là cũng rất tốt rồi em ạ. Vâng, nếu như các anh cần em giúp được gì thì không nói, nếu giúp được nhất định em sẽ giúp. Được rồi, về vấn đề này thì để anh sẽ đến gặp trực tiếp chú Tuấn xem chú ấy nói gì để chúng ta còn đi đường làm việc tiếp em ạ. Cũng cảm ơn anh đã đến chia sẻ về công việc.